Vâng, chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mastock Live được phát sóng vào 8 giờ 30 phút mỗi sáng vào thứ hai đầu tuần, giúp cho quý nhà đầu tư có thêm nhiều sự lựa chọn đầu tư phù hợp. Và tôi là Minh Huân, cùng đồng hành với tôi ngày hôm nay đó chính là chị Nguyễn Thị Bảo Trân, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán Mirasset Việt Nam. Chào chị Trân. Chào Huân, chào quý nhà đầu tư. Thì thưa quý nhà đầu tư, ngày hôm nay chúng tôi lựa chọn một cái chủ đề, đó chính là triển vọng năm 2025, mở đầu chu kỳ tăng trưởng mới. Và với số phát sóng đặc biệt của ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ cùng nhau thảo luận về 3 tiêu đề chính. Thứ nhất, đó chính là bối cảnh kinh tế thế giới có những thay đổi gì và tác động như thế nào trong năm 2025. Thứ hai là kinh tế vĩ mô của Việt Nam trong năm 2025 như thế nào. Và cuối cùng đó là về quan điểm của chúng tôi về thị trường chứng khoán. Thì đầu tiên nhìn lại năm 2024 thì tôi thấy là một năm vừa qua khá là nhiều vất vả khi mà nhà đầu tư nước ngoài họ đã có một cái mức bán ròng hơn 90.000 tỷ đồng trên thị trường của chúng ta. Trong khi đồng Việt Nam đồng thì đã mất giá 5% so với đồng USD. Thì xu hướng này có vẻ là cũng kéo dài sang 2 ngày giao dịch đầu năm của tuần vừa rồi, khi mà nhà đầu tư nước ngoài họ cũng đã bán hơn 832 tỷ đồng trong chỉ vỏn vẹn 2 phiên đầu năm 2025. Và trong bối cảnh sắp tới có thể là Fed chỉ có cắt giảm 2 lần lãi suất trong năm 2025 theo như dự báo thôi. Thì thêm một cái nữa, tác động nữa, đó chính là những cái chỉ số như là đô la index trong tuần vừa rồi cũng đã có mức vọt lên 109, làm cho tâm lý của nhà đầu tư của chúng ta bắt đầu là hoang mang trong những ngày đầu năm mới rồi. Một cái nữa là thanh khoản, thì chúng tôi thấy là thanh khoản thị trường liên tục giảm từ tháng 7 cho đến nay, và dẫn đến bình quân của chúng ta bây giờ chỉ còn đâu đó khoảng tầm 16 tới 17.000 tỷ một phiên thôi. Thì theo chị Trân thì ý kiến của chị như thế nào về hai cái quan điểm trên? Liệu rằng là cái xu hướng này về bán ròng của nhà đầu tư nước ngoài và thanh khoản thấp nó còn duy trì trong năm 2025 hay không? Đầu tiên thì Trân hoàn toàn đồng ý với Huân về hai cái điểm nhấn cho năm 2024 như trên. Thì để chia sẻ về quan điểm số 1 thì Trân muốn chia sẻ với quý nhà đầu tư một cái hình trên màn hình thống kê về mức mua bán ròng theo nhà đầu tư kể từ năm 2022. Tại sao lại là từ năm 2022? Bởi vì đó là từ khi mà Fed bắt đầu bước vào chu kỳ tăng lãi suất của mình. Thì mình sẽ xem xét từ đó. Thì mình thấy rằng là khối ngoại đã bán ròng liên tục kể từ tháng 4 năm 2023. Mốc thời gian đáng chú ý là tháng 4 2023. Và đến nay thì đâu đó đã khoảng 4,2 tỷ đô, là một con số rất là cao. Kỷ lục luôn chị. Kỷ lục. Thì đúng như là Huân chia sẻ là Fed cắt giảm lãi suất chậm hơn trong năm 2024. Tận tới tháng 9 thì Fed mới cắt giảm lãi suất. Và đồng đô la Mỹ thì rất là mạnh so với các nước khác, khi mà Mỹ duy trì được cái vị thế exceptional của họ. Điều này thì khiến cho thị trường chứng khoán Mỹ tốt hơn hầu hết các nước khác và thu hút được cái dòng vốn đầu tư gián tiếp từ khối ngoại, và khối ngoại họ sẽ bán ròng chuyển từ các nước khác về Mỹ, trong đó có Việt Nam. Đó là điều lý giải thứ nhất. Điều lý giải thứ hai thì Trân muốn chia sẻ là lúc nãy Trân có nhắc là cái mốc thời gian là bán ròng kể từ tháng 4 2023. Thì nhìn lại cái mức chênh lệch lãi suất của Mỹ và Việt Nam bắt đầu từ khi Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cắt giảm lãi suất vào tháng 3 năm 2023. Thì sau khi mà Việt Nam cắt giảm lãi suất trong khi Fed tăng lãi suất, thì lãi suất chính sách của Việt Nam cao hơn ở Mỹ. Điều này gây ra áp lực khá là lớn lên tỷ giá trong nước, và việc khối ngoại bán ròng cũng là điều dễ hiểu. Nhưng một điểm đáng mừng là Fed đã bắt đầu cắt giảm lãi suất, và bây giờ lãi suất chính sách của họ đang ngang bằng với Việt Nam. Và kỳ vọng như Huân nói là Fed có thể cắt giảm 2 lần hoặc ít hơn 2 lần, thì đâu đó nó cũng có cái dư địa cho Việt Nam trong cái việc điều hành chính sách tiền tệ, và cái áp lực tỷ giá nó sẽ đỡ hơn trong năm 2025. Bước sang năm 2025, 2 ngày đầu tiên thì nhìn lại bức tranh tổng thể diễn biến thị trường toàn cầu trong tuần vừa qua, thì Trân thấy là ở Mỹ, sau khi mà số liệu về ISM PMI sản xuất tốt nhất trong vòng
11 tháng trở lại đây, thì điều này cho thấy là sức khỏe của nền kinh tế Mỹ vẫn là tốt. Vẫn rất tốt. Và DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ vượt lên mức 109. Và thị trường tương lai đang kỳ vọng là trong bối cảnh tốt như vậy thì Fed có thể cắt giảm ít hơn 2 lần trong năm nay. Thì cái rủi ro đó khiến cho là thị trường của các nước khác hầu như là giảm trong tuần vừa qua. Như là vì ông Mỹ ông bắt đầu là ông vẫn cho thấy là ông mạnh hơn, có khả năng là lạm phát nó vẫn còn duy trì và đang đi đúng hướng, nên là Fed có vẻ họ chưa muốn là cắt giảm quá mạnh tay, đúng không? Đúng là như vậy. Và một cái điểm đáng lưu ý nữa là thị trường cũng đang đánh giá là sau khi mà tổng thống Trump lên thì ông ấy sẽ áp mức thuế quan như thế nào lên việc nhập khẩu từ các nước khác. Thì điều này có thể gây áp lực tăng lạm phát đối với Mỹ, và Fed cũng sẽ thận trọng hơn trong cái lộ trình cắt giảm lãi suất của họ. Thì nhà đầu tư cũng đang cần thời gian để đánh giá nhiều yếu tố khác nhau. Việc mà Fed cắt giảm lãi suất 1 hay 2 lần thì vẫn phụ thuộc rất lớn vào việc công bố số liệu kinh tế vĩ mô của Mỹ trong thời gian sắp tới. Do đó là cái yếu tố này vẫn là yếu tố mà nhà đầu tư cần theo dõi sát sao trong năm 2025. Trở lại với thị trường Việt Nam thì trong bối cảnh trên thì ngân hàng nhà nước vẫn phải điều hành rất là linh hoạt để cân đối giữa cái việc mất giá đồng nội tệ với cái việc mà muốn duy trì mặt bằng lãi suất ở mức ổn định nhằm phục vụ cho việc hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. Thì Huân cũng thấy là năm nay đặt ra mục tiêu tăng trưởng tín dụng lên đến 16%, cao hơn năm ngoái là 15%. Bởi vì mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm nay cao hơn mục tiêu năm ngoái. Năm nay là đặt ra mục tiêu là tăng trưởng phải 6,5 đến 7% và phấn đấu đạt được 8%. Trong khi là một lát nữa đây, Tổng cục Thống kê sẽ công bố GDP năm 2024. Thì đâu đó trên thị trường các nhà kinh tế học đang kỳ vọng là mức tăng trưởng GDP khoảng 7%. Đấy. Cái mức nền là đã tốt rồi, đúng không? Mức nền đã tốt và tiếp tục tăng tốt hơn nữa. Và chính phủ lại muốn là nâng cái mặt bằng cho nhiệm kỳ 5 năm tiếp theo từ 2026 đến 2030 với mức tăng là từ 7,5 cho đến 8,5%. Đó là mức khá cao. Do đó là cái chủ đề ngày hôm nay là bước vào cái chu kỳ tăng trưởng mới. Nghe quá hấp dẫn luôn. Và đợt vừa rồi Huân cũng thấy là trong một cái cuộc họp thì bác Chính cũng có nhấn mạnh là mặc dù chúng ta đặt cái mục tiêu đâu đó khoảng tầm 7 cho tới 8%, nhưng mà sẽ cố gắng để làm sao lần đầu tiên chúng ta đạt được cái con số là hai chỉ số tăng về phần trăm về tăng GDP trong năm 2025. Thì đó là cũng là một cái thách thức, và cũng là chúng ta thấy phấn khởi khi mà chính phủ dám đặt một cái mục tiêu cao như thế. Trở lại một cái vấn đề quan ngại mà vấn đề thứ hai mà Huân đề cập, đó là tại sao mà thanh khoản liên tục giảm từ tháng 7 năm 2024 cho đến nay. Trân trở lại cái hình đầu tiên, đó là cá nhân trong nước vốn dĩ là chiếm trên 80% giá trị giao dịch hàng ngày. Thì họ đã chọn cái chiến lược là thận trọng quan sát. Khi mà kể từ tháng 7 thì cả trong nước và ngoài nước có nhiều sự kiện cần theo dõi sát sao. Do đó là họ thận trọng hơn, vẫn mua ròng nhưng với mức độ thận trọng hơn, là điều đó cũng lý giải cho việc thanh khoản sụt giảm. Thì các nhà lãnh đạo mới của Việt Nam được bầu vào tháng 8 và tháng 10 năm 2024 thì họ đang thực hiện những cái cải cách rất là đáng kể để nhằm đạt được cái mục tiêu tăng trưởng vừa nêu. Thì bước sang năm 2025, khi mà các yếu tố bên ngoài vốn dĩ là động lực chính cho năm 2024, cụ thể là FDI và xuất khẩu, thì sẽ đối mặt với nhiều thách thức. Với cái chính sách mới của ông Trump, mình chưa biết như thế nào. Thì các động lực bên trong, nội tại bên trong như là phục hồi thị trường bất động sản, đầu tư công và thúc đẩy tiêu dùng, đó là những cái yếu tố chính cho năm 2025. Vâng. Thì như vậy theo quan điểm của chị Trân, đó chính là khó ngoại có thể là giảm bán ròng trong năm 2025. Và cái rủi ro lớn nhất của chúng ta trong năm 2025 có lẽ là về cái lộ trình cắt giảm lãi suất của Fed và về áp lực tỷ giá. Thì việc thanh khoản thấp trong năm 2024 có thể là được cải thiện trong năm nay nhờ những cái thay đổi về nền tảng pháp lý đã được thông qua gần đây và các tác động về tăng trưởng kinh tế để giúp cho chúng ta có thể
diễn biến mà tích cực hơn trong năm mới này. Và sau phiên livestream ngày hôm nay thì Việt Nam chúng ta cũng sẽ công bố GDP của cả năm 2024 như chị Trân vừa chia sẻ và các số liệu kinh tế cụ thể. Thì theo chị Trân, chị có thể chia sẻ một số cái điểm nhấn về các con số mà kinh tế mà đáng chú ý, đặc biệt là chúng ta cần lưu ý cho năm 2025 sắp tới. Thì ở trên màn hình thì quý nhà đầu tư sẽ thấy được là cái sơ đồ tăng trưởng chính, động lực tăng trưởng chính trong năm 2025 để đạt được cái mục tiêu tăng trưởng cao. Thứ nhất là nền tảng các luật quan trọng đã được thông qua vào cuối năm 2024. Một số luật quan trọng hơn đã được áp dụng sớm, chẳng hạn như là 3 bộ luật liên quan đến bất động sản là đã áp dụng từ tháng 8. Cái động lực chính thứ hai là đẩy mạnh giải ngân đầu tư công và tín dụng. Và cuối cùng là tiêu dùng tăng tốc. Thì sau đây thì Trân xin chia sẻ thêm về các số liệu, những con số đáng lưu ý cho về vĩ mô cho giai đoạn tới. Bên cạnh là tăng trưởng GDP cao, thì làm sao để đạt được cái mục tiêu tăng trưởng GDP này thì chính phủ đặt ra là chuyển đổi sang kinh tế số. Và giá trị kinh tế số trên GDP sẽ tăng từ đâu đó khoảng 18% lên 20% cho giai đoạn 2021-2025 bình quân, và tăng tiếp tục lên 30% cho giai đoạn 2026-2030. Thì khi mà chuyển đổi kinh tế số sẽ giúp cho nâng cao năng suất lao động, và họ cũng có những cái mục tiêu về tốc độ tăng năng suất lao động bình quân hàng năm. Kế hoạch năm 2025 là tăng đâu đó hơn 5%, và chuyển sang giai đoạn 5 năm tiếp theo thì là từ 6,5 đến 7,5%. Song song với cái việc mà chuyển đổi số, kinh tế số thì đặc biệt quan trọng là đầu tư công. Và những con số ấn tượng về đầu tư công thì Trân thấy là chính phủ có cái kế hoạch phát triển đồng bộ hạ tầng cho đến năm 2030, bao gồm là 35 tỷ đô cho đường bộ, 16,5 tỷ đô cho sân bay, 13 tỷ đô cho cảng biển, 10 tỷ đô cho đường sắt. Và kế hoạch này hoàn toàn khả thi do là tỷ lệ nợ công của chúng ta thấp. Và đặc biệt đáng chú ý là cái việc mà giải ngân đầu tư công chậm trong năm 2024 thì ai cũng biết. Và một điểm tích cực là luật đầu tư công sửa đổi được thông qua thì kỳ vọng sẽ là một nhân tố mới giúp giải quyết được cái tình trạng giải ngân đầu tư công chậm trong năm 2025. Thì năm 2025 sẽ tốt hơn năm trước. Với cái mục tiêu năm nay thì đâu đó chi đầu tư phát triển cho năm nay thì khoảng 791.000 tỷ đồng, cao hơn 16,7% so với kế hoạch 2024. Đây là một con số rất là cao. Và có lẽ là cái con số này là một cái con số mà chúng ta chưa bao giờ chúng ta thấy nó nhiều như thế. Và năm 2025 cũng là trong cái năm cuối cùng của cái đề án mà về chi giải ngân đầu tư công nhiều như vậy. Thì chính phủ cũng đang rất là quyết tâm muốn đặt những cái gì đó trong năm nay. Thứ nhất là về kỷ niệm 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam Việt Nam, thì cũng là một cái cột mốc vàng son của lịch sử dân tộc của chúng ta. Nên chúng ta lúc nào cũng thấy là kỷ nguyên vương mình hay là một chu kỳ mới, thì năm nay cũng là một trong những năm Thủ tướng cũng đã giao cho cái Bộ Giao thông Vận tải của chúng ta là cố gắng hoàn thành cái việc mà các tuyến đường cao tốc Bắc Nam là phải hoàn thành trong năm 2025. Có vẻ là mọi thứ nó đang rất là quyết tâm, đặc biệt là đầu tư công. Thì khi mà chúng ta nói tới đầu tư công năm nay có vẻ là rất nhiều câu chuyện để chúng ta kể. Đúng rồi. Thì tăng tốc giải ngân đầu tư công và sự phục hồi của thị trường bất động sản cũng như là tiêu dùng trong nước thì nó là cái nền tảng được hỗ trợ bởi mục tiêu tăng trưởng tín dụng đến 16%, thì mọi thứ nó rất là logic với nhau. Thì cuối cùng thì đâu đó tỷ lệ đô thị hóa của Việt Nam cũng đang là khá cao và vẫn tiếp tục ở mục tiêu là tăng. Kế hoạch năm 2025 là 45% và qua 2030 là 50%. Thì GDP bình quân đầu người sẽ tiếp tục được nâng cao, cải thiện và bắt đầu theo kịp các nước trong khu vực. Đấy. Như Huân thấy thì bác Tô Lâm cũng có chia sẻ là nếu mà kỳ vọng từ đây tới lúc mà năm 2045 là chúng ta sẽ thoát khỏi cái bẫy thu nhập trung bình lên cái thu nhập cao. Đúng rồi. Thì đối với năm 2025 thì cũng thấy ngân hàng nhà nước đặt mục tiêu tín dụng là 16%, đó là một cái hết sức khả quan. Và trong một cái bối cảnh vĩ mô thế giới và trong nước như đã trao đổi với chị, thì chị đánh giá về thị trường chứng khoán của chúng ta như thế nào trong năm 2025? Có lẽ là năm 2024 thì nhiều nhà đầu tư cũng thất vọng.
bởi vì VN Index thì không vượt được 1.300 và chỉ số định giá P/E, tức là giá trên thu nhập EPS, không vượt được ngưỡng trung bình dài hạn là 17 lần. Thì đâu đó trong năm 2024, chỉ số PE dao động từ mức trung bình dài hạn 17 lần xuống mức trung bình dài hạn trừ một độ lệch chuẩn là 14 lần. Đây là cái ngưỡng mà mình đang dao động ở đây. Thì Trân có nghiên cứu cái chu kỳ thị trường. Thì kể từ khi mà thành lập đến nay thì Việt Nam trải qua 5 chu kỳ. Và Việt Nam hiện tại vẫn đang trong cái chu kỳ thị trường tăng trưởng kể từ khi mà tạo đáy tháng 11 năm 2022. Và một điểm rất là đáng lưu ý đó là mức định giá P/E đáy và đỉnh. Đáy là 11 lần và đỉnh là từ trên 20 lần. Tức là từ PE từ trên 20 lần là chúng ta nên cẩn trọng rồi. Đó là một cái chỉ số đáng lưu ý. Về mặt xét tín độ hấp dẫn hay không thì dưới 17 lần theo Trân đó là mức định giá hấp dẫn. Đặt trong bối cảnh là lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết vẫn đang trong quá trình phục hồi. Và Trân có thống kê lại sự tương quan giữa tăng trưởng EPS, tăng trưởng EPS lõi, tức là từ những cái hoạt động kinh doanh thường xuyên loại trừ những cái thu nhập bất thường, và tương quan với thay đổi VN Index hàng năm. Thì đâu đó sau khi mà cân nhắc nhiều cái yếu tố thì Trân thấy là với mức kỳ vọng lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết năm nay tăng trưởng 16%, thì rất có thể sẽ đưa cái thị trường trở lại cái mức định giá trung bình và có thể trung bình cộng một độ lệch chuẩn. Tuyệt vời. Nhưng chúng ta cứ kỳ vọng là trung bình trước đã. Còn có vượt được từ trung bình lên cộng một độ lệch chuẩn hay không thì sẽ cần xem xét đến nhiều yếu tố khác. Và cái yếu tố nào giúp cho thị trường được định giá trên mức trung bình? Có thể kể đến như là nâng hạng thị trường. Đấy là câu chuyện được nói rất là nhiều kể từ đầu năm 2024. Và Trân có làm một cái sơ đồ thống kê. Thì các bước từ đầu năm 2024, Thủ tướng Chính phủ tổ chức một cái hội nghị để mình xem xét lại tiêu chuẩn nào mình chưa đạt và mình cần làm những cái giải pháp nào để đạt những tiêu chuẩn đó. Và đáng chú ý là giống như FTSE thì mình còn 2 điều kiện chưa đạt. Thì từ tháng 11 mình đã áp dụng là bỏ cái yêu cầu pre-funding cho nhà đầu tư khối ngoại. Và theo FTSE thì họ cần 6 đến 9 tháng quan sát để xem xét cái điều kiện thứ hai mình chưa đạt, đó là chi phí giao dịch thất bại. Đối với cái sau khi mình gỡ bỏ refunding này, thì theo FTSE thì nếu mà mọi thứ trong kịch bản tốt thì tháng 9 năm nay, tháng 9 năm 2025, FTSE có thể cân nhắc nâng hạng Việt Nam lên thị trường mới nổi cận biên. Và tỷ trọng được nâng hạng theo họ chia sẻ là đâu đó khoảng 0,3%. Thì với 0,3% này, quỹ thụ động theo dõi chỉ số có thể đầu tư vào Việt Nam lên đến là 1 tỷ đô và cái lượng lớn hơn là đến từ quỹ chủ động thì đâu đó sẽ trên 5 tỷ đô. Nhưng đây là cái yếu tố mà chúng ta sẽ cân nhắc vào các tháng tiếp theo khi mà mình sẽ có nhiều thông tin hơn về chi phí giao dịch thất bại khi mà áp dụng bỏ cái yêu cầu refunding đối với nhà đầu tư nước ngoài. Xa hơn, quy mô lớn hơn là MSCI. Thì làm sao để được MSCI nâng hạng? Thì nó yêu cầu khá nhiều về gỡ bỏ giới hạn sở hữu khối ngoại và quyền bình đẳng đối với nhà đầu tư nước ngoài. Thì hiện tại thì Trân thấy là Nghị định 155/2020 của Chính phủ đang được lấy ý kiến sửa đổi. Và trong đó có những cái điểm sửa đổi khá nổi bật. Thứ nhất là như là rút ngắn quá trình mở tài khoản cho nhà đầu tư nước ngoài, rút ngắn quá trình niêm yết sau khi IPO, và yêu cầu xếp hạng tín nhiệm đối với trái phiếu, vân vân. Thì các nỗ lực về cải thiện mức độ minh bạch của thị trường và đáp ứng các tiêu chuẩn của MSCI thì có thể là từ năm 2026 trở đi mình có thể kỳ vọng là MSCI có thể nâng hạng Việt Nam lên thị trường mới nổi. Cảm ơn những cái thông tin rất là quý giá của chị Trân về nâng hạng thị trường. Thì mọi người cũng thấy đấy, lộ trình của chúng ta đã có sẵn rồi. Thì bây giờ chúng ta chỉ cần việc là đi đúng lộ trình thôi
thì chúng ta sẽ đạt được những cái cột mốc như thế. Thì như năm 2025 là về FTSE sẽ xem xét nâng hạng Việt Nam của chúng ta, và tới 2026 là MSCI, thì chúng ta cứ lần lượt, bây giờ chúng ta cứ đạt điều kiện của FTSE trước đã, rồi xong sau đó là sau khi chúng ta chuẩn hóa hết tất cả mọi thứ thì chúng ta sẽ tính tới MSCI sau. Thì có một điều quan trọng nữa trong cái buổi phát sóng đặc biệt ngày hôm nay, đó là tôi cũng muốn biết là chị Trân đánh giá như thế nào về index trong tuần này. Tại vì chúng ta mới mở bát cái tuần vừa rồi thôi, nhưng mà chúng ta thấy là đã có một cái tuần đỏ chào đón năm mới, nó cũng không được happy lắm. Nhưng mà hy vọng tuần này là một trong những cái tuần mà có được cái mức tăng điểm. Thì không biết là chị Trân đánh giá tuần này chúng ta cần lưu ý điều gì và thị trường như thế nào? Thì phiên thứ 6 vừa rồi chủ yếu là nhóm ngành ngân hàng gây áp lực khá lớn đối với thị trường chứng khoán. Và tuần này thì quan điểm của chị thì chị kỳ vọng là VN Index sẽ kiểm định lại cái mức hỗ trợ là 1.250 điểm. Và với những cái tiềm năng mà mình chia sẻ từ đầu chương trình tới bây giờ, tổng hợp lại thì Trân nghĩ là đây là một cái cơ hội để mình tích lũy cổ phiếu rất là tốt. Và tuần này thì mình cần nên quan sát những cái sự kiện nào? Thứ nhất là một lát nữa đây chúng ta sẽ có thông tin số liệu vĩ mô của Việt Nam được công bố. Đáng chú ý thì Trân sẽ theo dõi một số các chỉ số đặc biệt như sau. Thứ nhất là FDI, thứ hai là xuất khẩu, và thứ ba là khách du lịch quốc tế. Vì đây là cho thấy là dòng ngoại hối vào Việt Nam. Bên cạnh kiều hối thì đây là những cái dòng kiều hối cơ bản để cho giúp Việt Nam có dư địa để cân đối lại áp lực tỷ giá. Đây là một cái yếu tố cần quan tâm nhất. Trở lại với Mỹ thì trong tuần này thì Mỹ sẽ công bố một số liệu về thị trường lao động, và điểm tích cực là thị trường lao động hạ nhiệt phù hợp với định hướng chính sách của Mỹ. Thì điều này sẽ không gây áp lực lên lạm phát như năm 2024 nữa, không còn là nguồn gốc của lạm phát nữa. Thì kỳ vọng là Fed vẫn có thể đúng theo lộ trình là cắt giảm 2 lần lãi suất trong năm nay. Thì thị trường sẽ bắt đầu trở nên tích cực hơn sau một cái giai đoạn bi quan. Tổng quan lại trong tuần này thì câu chuyện chính vẫn xoay quanh yếu tố tác động đến tỷ giá. Còn về châu Âu và Trung Quốc thì như nào hả chị Trân? Về châu Âu và Trung Quốc thì trong tuần này sẽ công bố về số liệu lạm phát tháng 12. Thì ở châu Âu thì lạm phát tháng 12 có thể tăng nhẹ do là cái mức nền của cùng kỳ. Thì mức nền giá dầu cùng kỳ cũng đã trở về mức thấp rồi, cho nên mình không còn cái lợi thế đó nữa. Thì lạm phát có thể tăng nhẹ trở lại. Nhưng nhìn một cái bức tranh lớn thì lạm phát châu Âu cũng đang hạ nhiệt. Và ECB kỳ vọng là sẽ cắt giảm 100 điểm cơ bản trong năm 2025 để cho hỗ trợ cho nền kinh tế không rơi vào suy thoái. Ở Trung Quốc thì mặc dù là có nhiều cái gói hỗ trợ kích thích tăng trưởng kinh tế, kích cầu, nhưng mà đâu đó thì cái chỉ số lạm phát hay là chỉ số giá sản xuất PPI thì có thể là vẫn tiếp tục suy yếu. Thì điều này cho thấy là chính sách nhưng mà chưa có mang lại hiệu quả liền. Thì nhà đầu tư sẽ bắt đầu quan sát cái cuộc họp của Trung Quốc vào tháng 3 để xem là mục tiêu tăng trưởng của họ sắp tới như thế nào và kế hoạch cụ thể để đạt được mục tiêu đó là như thế nào. Cảm ơn những thông tin rất là bổ ích từ chị Bảo Trân, trưởng phòng tư vấn, trưởng phòng phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam. Thì quý vị nhà đầu tư có thể là tổng kết lại những cái yếu tố mà chúng tôi đưa ra cho triển vọng năm 2025, chuẩn bị một cái chu kỳ tăng trưởng mới, bao gồm là về các yếu tố nội tại vĩ mô trong Việt Nam và các yếu tố mà vĩ mô quốc tế. Thì chúng tôi vẫn đặt một cái kịch bản là rất khả quan cho năm 2025 trong năm nay. Thì quý nhà đầu tư của chúng ta đừng quên bấm đăng ký kênh và theo dõi chúng tôi, đặc biệt là bản tin Mastock Live vào 8 giờ 30 phút mỗi sáng của sáng thứ hai hàng tuần. Thì đến đây thời lượng chương trình của Mastock Live đến nay cũng đã kết thúc. Minh Huân và Bảo Trân xin chào và hẹn gặp lại.